Thiên thừa là cỗ xe đưa con người tái sanh ở cõi trời nhưng vẫn còn luân hồi. Để thoát được sinh tử luân hồi thì trong Phật học có pháp tu Thanh Văn Thừa là cỗ xe chở tâm thức con người đến nơi an vui, trong sạch, sáng suốt và thường còn, đó là Niết Bàn. Trong Phật học nguyên thủy có 4 sự thật kỳ diệu có thể giúp con người thoát cảnh khổ ải của cõi trần gian, từ người phàm phu có thể trở thành thánh nhân. Vậy 4 sự thật đó là gì? Xin mời mọi người cùng lắng nghe lời giới thiệu của anh Huỳnh Công Thành. Xin mời anh. Lời đầu tiên xin phép được gửi đến hội nghị lời chúc sức khỏe, may mắn và thành đạt. Đồng thời cũng xin chúc hội nghị thành công tốt đẹp. Kính thưa thầy Đỗ Thanh Hải, kính thưa tất cả các vị khách quý, kính thưa tất cả các cô chú, anh chị em trong đại gia đình Tô Tha. Đồng thời cũng xin thưa với toàn thể hội nghị, tôi xin được phép tự giới thiệu. Tôi tên là Huỳnh Công Thành, hiện là học viên của lớp học Tô Tha, trực thuộc công ty năng lượng khoa học tâm thức Tô Tha, do thầy Đỗ Thanh Hải là người sáng lập và điều hành. Tôi đến với lại Tô Tha với cái kiến thức ban đầu là bằng không, nhưng với cái sự tận tâm và với cái tấm lòng quảng đại của thầy Hải, thầy đã dìu dắt tôi từng bước tập làm quen dần với cái giáo pháp Phật học nguyên thủy. Hôm nay mạn phép xin được mượn diễn đàn này để nói lên lời tri ân của tôi đối với thầy Hải, người đã mở trí cho tôi. Đồng thời tôi cũng xin cảm ơn với tất cả anh chị em ở trong lớp học Tô Tha thời gian vừa qua đã hỗ trợ và giúp đỡ tôi rất nhiều. Được sự tin tưởng của thầy Hải và các bạn cùng học động viên, tôi mạnh dạn đăng ký tham gia trích dẫn cái đề tài tứ diệu đế. Đây là một cái đề tài quan trọng trong tu học Phật. Với cái khả năng hiểu biết về Phật học còn rất là hạn chế của mình, cho nên cái việc sơ suất là điều không thể tránh khỏi. Mong rằng trong cái lúc trình bày, nếu mà có vấn đề gì sơ suất không thuận tâm thì mong rằng hội nghị là hoan hỷ góp ý, giúp cho bản thân hiểu biết hơn và đồng thời tinh tấn trên cái con đường tu học giác ngộ. Chúng con xin thành kính tri ân Đức Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni, người đã mang đến cho nhân loại ánh sáng minh triết của chân lý giác ngộ đại từ bi. Trải qua hơn 2.500 năm của lịch sử, nhưng giáo pháp của người vẫn mang đậm tính khoa học và nhân văn, được thể hiện rất đầy đủ qua lời phát biểu của vị Tổng thống nước Cộng hòa Nehru. Đức Phật vĩ đại hơn tất cả các lý thuyết và tín điều. Thông điệp bất diệt của người đã làm rung động nhân loại qua nhiều thời đại. Có lẽ không một thời điểm nào trong lịch sử của quá khứ mà thông điệp hòa bình của người lại cần thiết cho nhân loại đang chịu nhiều đau khổ và cuồng loạn như hiện nay. Do vậy, chúng con xin nguyện tu học và hành trì ngày càng tinh tấn đối với giáo pháp Phật học nguyên thủy mà Ngài đã truyền giảng, quyết không để tà pháp dẫn dắt sai đường lạc lối. Tôi xin phép được đi vào cái nội dung của cái bài kinh tứ diệu đế. Cái chữ diệu đây chúng ta có thể hiểu là sự huyền diệu hoặc là kỳ diệu, còn chữ đế là chắc chắn, là sự thật phủ trùm. Như vậy tứ diệu đế chúng ta có thể hiểu là 4 sự thật kỳ diệu, huyền diệu và chắc chắn. Vì sao? Vì nếu mà hiểu một cách tường tận và hành trì đúng theo lời Đức Phật đã dạy thì từ phàm phu chúng ta có thể trở thành thánh nhân, đạt trí tối thượng và thoát khỏi luân hồi. Ở đây tôi xin phép được
nói hai cái danh xưng là phàm phu và thánh nhân để mình có thể hiểu rõ hơn. Chúng ta chỉ xét trên cái quan điểm của Phật học thôi. Phàm phu có nghĩa là chỉ những người đó là chưa thấu quán được cái quy luật vận hành của vũ trụ. Còn thánh nhân là những người đã hiểu rất là tường tận cái quy luật vận hành của vũ trụ. Trong đó cái lý về vô thường, lý thuyết về vô ngã, về những cái quy luật phủ trùm hết toàn bộ sự vật hiện tượng, đó là thuyết nhân quả. Bài kinh Tứ Diệu Đế được Đức Phật chuyển pháp luân lần đầu tiên ngay khi Ngài đắc đạo tại vườn Lộc Uyển. Ngài đã thuyết giảng cho 5 anh em Kiều Trần Như, đó là những người bạn cùng tu khổ hạnh với Ngài trước đó. Với năng lực của bậc đại trí, chánh đẳng, chánh giác, Ngài đã độ cho 5 anh em Kiều Trần Như liễu ngộ nghe bài kinh, và họ đã chứng đắc quả vị A La Hán ngay lúc đó. Có thể nói đây là một cái duyên phúc rất là lớn đối với lại 5 anh em họ Kiều. Tôi cũng xin nói thêm, thời điểm này Tam Bảo đã có mặt. Thì chúng ta đã biết lúc sáng anh Minh cũng đã trình bày rất rõ ràng về cái Tam Bảo, chúng ta đã hiểu rồi. Đó là những ba cái báu vật hàng tâm của những người tu học Phật. Thì về Phật chúng ta có Đức Thích Ca Mâu Ni, về Pháp chúng ta đang có cái bài kinh mà chúng ta đang trích dẫn ở đây, và về Tăng chúng ta có 5 anh em Kiều Trần Như. Vì theo kinh điển để lại, 5 anh em Kiều Trần Như sau khi đã liễu ngộ và chứng đắc cái quả vị A La Hán, các người này đã cùng theo chân Đức Phật để hoàn dương giáo pháp, và từ đó thu được rất nhiều tín đồ hôn chúng đi theo Ngài. Cái bài kinh Tứ Diệu Đế là một cái phương pháp tu chứng từ từ, là một cái ngọn đèn màu nhiệm soi đường cho mọi hành giả. Ở đây tôi cũng xin phép được ngừng lại để nói rõ cái điểm này, để tránh cái sự ngộ nhận. Như hồi nãy chúng ta nói rằng đó là 5 anh em Kiều Trần Như sau khi nghe Đức Phật thuyết giảng thì những người này đã liễu ngộ và chứng đắc cái quả vị A La Hán. Mà sở dĩ như thế là vì họ là những người đã có một cái thời gian tu tập rất là dài, và họ đã đạt được cái mức độ là tứ thiền định. Nhưng do cái phương pháp tu tập của họ sai, vì họ còn chấp vào cái đấng đại ngã, cho nên họ không thể chứng đắc được cái quả vị A La Hán. Còn chúng ta, những người chưa từng trải qua cái tu tập cái thời gian nó dài, chúng ta không có đạt được ở mức độ thiền định nhất định, thì chúng ta không thể chứng đắc được ngay. Cho nên mới nói rằng là đây là cái phương pháp tu chứng từ từ, là ngọn đèn màu nhiệm soi đường cho chúng ta đi. Đạo Phật là đạo dụng trí, dùng trí tuệ để khai bỏ vô minh. Giáo lý của Đức Phật là giáo lý của sự hành động vô cùng vi diệu và thâm sâu, trong đó mang cả cái phương vị của một vị lương y. Trước khi đi sâu vào phân tích bài kinh, tôi xin được phép trích dẫn lại lời Đức Phật trước khi Ngài nhập diệt, để chúng ta thấy rõ rằng cái tầm quan trọng của cái bài kinh Tứ Diệu Đế này. Này quý thầy, đối với những pháp môn mà Như Lai đã giảng dạy, quý thầy hãy ghi nhớ lấy, đừng để cho quên mất. Như Lai cũng như ông thầy thuốc, chẩn bệnh và cho thuốc, còn uống hay không là do người bệnh. Như Lai cũng như người thầy chỉ đường, chỉ rõ con đường đi, còn đi hay không phải do lỗi người chỉ đường. Này quý thầy, những giáo lý về 4 sự thật và 12 nhân duyên là những giáo lý mà Như Lai đã chứng ngộ được, là cái đèn sáng của thế gian, là chiếc thuyền từ trên biển khổ. Nếu những ai hiểu và tin tưởng vào chúng thì chúng chính là con đường để đưa họ vào con đường giải thoát. Giờ đây Như Lai sắp nhập Niết Bàn. Đối với những giáo lý ấy, những ai còn có chỗ nào nghi ngờ, xin hãy bày tỏ ra ngay để Như Lai giảng giải lại. Trước khi đi vào một cái sự kiện rất quan trọng của một đời người là vãng sanh, là nhập diệt và niết bàn, thì
Phật tổ của Như Lai cũng không quên nhắc lại một cái sự kiện là tứ diệu đế này, để chúng ta thấy rằng đây là một cái điều rất là quan trọng, cái vấn đề rất là quan trọng đối với hành giả tu tập. Tôi xin được phép đi vào cái nội dung chính của bài kinh Tứ Diệu Đế. Tứ Diệu Đế được chia ra làm bốn phần. Phần thứ nhất là khổ đế, thứ hai là tập đế, thứ ba là diệt đế, và thứ tư là đạo đế. Phần thứ nhất, khổ đế. Khổ đế này viết theo chữ Phạn ngữ, có nghĩa là tiếng Ấn Độ cổ là đất kha. Đất kha có nghĩa là sự ràng buộc. Đức Phật chỉ cho chúng ta thấy đâu là chân lý của khổ. Nguồn gốc và chân lý của sự ràng buộc này là có thật. Đức Phật từng ví cõi trần đời như là bể khổ mênh mông. Ngài không có ý dạy rằng ta né tránh hạnh phúc để rồi tự chui đầu vào chịu khổ, mà Ngài chỉ hướng dẫn ta cách thức là chúng ta đừng có dính mắc vào những cái cảm thụ đó, vì đó chỉ là những cái sự giả hợp. Đức Phật chỉ cho chúng ta thấy rõ chúng ta có 8 cái khổ. Thì trình tự tôi sẽ trình bày 8 cái khổ đó. Cái khổ thứ nhất là sinh. Sinh đó là hiện tượng của một đứa trẻ được rời khỏi bụng mẹ. Thì khi tiếp xúc với cái điều kiện khí hậu ban đầu nó chưa quen, cho nên từ đó cái phản ứng tự nhiên để phản ứng lại cái việc khó chịu đó thì nó sẽ khóc. Đó là cái quy luật tất yếu. Cái chữ sinh đây nó không có gói gọn ở trong cái phạm vi rằng nó là một đứa trẻ được sinh ra, mà nó chỉ rằng nó là để chúng ta được tồn tại ở trên cái cõi đời này. Chúng ta trưởng thành và tồn tại thì chúng ta phải trải qua rất nhiều những cái khó khăn, những cái trắc trở, mà có thể nói rằng là chúng ta trải qua trăm cay nghìn đắng. Ngạn ngữ phương Tây thường có câu nói rằng là không bao giờ có bữa trưa miễn phí. Thì để chỉ rằng là nếu chúng ta muốn đạt được một cái điều gì đó, chúng ta phải tận lực bỏ mồ hôi, công sức lực của chúng ta để chúng ta có thể đạt được, bằng cái thông qua cái biện pháp hình tượng là bỏ tiền ra để mua một bữa trưa. Câu ngạn ngữ thứ hai là không bao giờ có một cái con đường nào mà rải toàn hoa hồng cho chúng ta đi. Chúng ta đã biết rồi, trên con đường đi của cuộc đời có rất là nhiều trong gai, những cái bẫy của cuộc đời mà chúng ta không có thận trọng, chúng ta không có cẩn trọng, chúng ta sẽ rơi rớt vào chỗ đó. Đó là một cái nỗi cơ cực của một kiếp người. Tôi xin phép được đi qua cái phần khổ thứ hai, đó là bệnh. Thế thì ai ở trong đây của chúng ta chưa từng trải qua cái cảm giác bệnh? Những cái căn bệnh thông thường mà chúng ta thường hay mắc phải đó là cảm cúm, rồi là nhức đầu, sổ mũi, đau bụng, nói chung là vân vân, nhỏ như thế đó. Mà nếu một ngày nào đó chúng ta bị bệnh thì coi như là một ngày đó chúng ta không làm được bất cứ cái điều gì, nó gây cho chúng ta rất là nhiều khó khăn, rất là khổ sở. Đó là chưa kể khi mà chúng ta mắc phải những cái căn bệnh mà nó làm suy hoại cả con người luôn. Tôi có thể kể ví dụ như là bệnh phổi, rồi là bệnh lao, hay là bị ung thư, ví dụ. Nó làm cho chúng ta suy hoại cả con người. Thế chứ chúng ta có bao giờ đó là miễn nhiễm được bệnh hay không? Tôi nghĩ là không. Ai chúng ta rồi đây cũng phải mắc bệnh cả. Tùy theo cái sự cẩn trọng, cái sự quan tâm của mình đối với cái sức khỏe của mình thôi. Chúng ta sợ bệnh, nhưng mà chúng ta không phải chung sống với nó, chúng ta phải hòa nhập với nó. Trước khi bước vào trong cái hội nghị cùng nhau tu học này, thì mỗi một cử tọa đều được gia đình tôi phát cho một cái tập tài liệu, trong đó nó có một cái tài liệu nói về cái thực phẩm bẩn. Chúng ta từ từ về nhà chúng ta sẽ tham khảo. Ở đây tôi xin nói trước về cái sự hòa nhập cũng như bệnh đối với chúng ta, là chúng ta đang sống ở một cái môi trường là bị ô nhiễm tương đối là trầm trọng. Theo như các nhà khoa học người ta của Việt Nam người ta nói rằng những người sống ở một cái điều kiện như là thành phố Hồ Chí Minh hay là Hà Nội
thành phố công nghiệp đó, thì cái mức ô nhiễm nó tương đối là nó cao. 50% những người sống ở cái thành phố này là có vấn đề về hô hấp, vì cái điều kiện khí hậu nó bị ô nhiễm ở trên mức cho phép. Có nghĩa là chúng ta tự rước bệnh vào người mà chúng ta không thể né tránh được nó. Rồi là chưa kể đến những cái loại thực phẩm bẩn, trái cây hay là rau củ mà chúng ta ăn hàng ngày, chúng ta cũng mang bệnh vào người, vì trong đó là rất nhiều dư lượng thuốc trừ sâu, rồi là thuốc tăng trưởng, những cái hoạt chất đó, những cái chất độc đó, nó hoàn toàn nó không có lợi cho cơ thể mình. Chưa kể đến như là bánh phở hay là bún mì gì đó, vừa rồi được phát hiện là có quá nhiều là thuốc tẩy công nghiệp. Cho nên chúng ta tồn tại ở cõi đời này trong cái điều kiện như hiện nay thì thật sự phải thốt lên một cái lời nói rằng là ôi cay đắng cho một kiếp nhân sinh. Đó là cái phần thứ hai, cái khổ thứ hai. Cái khổ thứ ba đó là lão. Lão thì nó là già. Thì khi mà chúng ta già đó, ở đây cũng có rất nhiều đại biểu là lớn tuổi cũng cảm nhận được cái sự già đó. Chúng ta già rồi thì mắt tai tứ chi của chúng ta nó dần chậm lại, đầu óc của chúng ta nó dần suy hoại, rồi chúng ta đi đứng nó cũng chậm chạp, nó không bằng lúc trẻ. Khi chúng ta ăn uống, chúng ta cầm nắm, chúng ta xoay sở nó cũng rất là khó khăn. Khi chúng ta già, đến một giai đoạn nào đó thì chúng ta sẽ trở thành gánh nặng cho con cháu của chúng ta, và khả năng chúng ta sẽ trở thành gánh nặng cho chính chúng ta luôn. Đó là cái sự già. Tôi xin phép được thông qua đến cái khổ thứ tư, đó là tử. Tử có nghĩa là chết. Thử hỏi trên đời này ai khỏi chết? Người ta nói rằng nó là sinh có hạn, tử thì bất kỳ. Ý thức sinh tồn, con người là luôn muốn nắm lấy sự sống. Khi mà cái chết đến thì họ sẽ rơi vào một cái trạng thái gọi là hoảng loạn. Thật sự là hoảng loạn vô cùng. Vì khi họ chết á, họ không biết rằng là họ sẽ đi đâu, họ sẽ về đâu. Còn chưa kể đến cái việc đó là họ chết, họ sẽ bỏ lại tất cả luôn. Họ sẽ bỏ lại gia đình nè, bỏ lại người thân, bỏ lại bạn bè, tình yêu, rồi họ bỏ lại tài sản, ruộng vườn. Tất cả những cái đó mà khi họ sinh thời, lúc họ còn sống, chúng ta nắm giữ nó, chúng ta cố chiếm hữu nó, và chúng ta tranh đấu. Có nhiều khi chúng ta hy sinh cả cái mạng sống chúng ta sở hữu nó. Nhưng mà khi chúng ta chết đi, chúng ta không giữ được cái gì hết, chúng ta không mang theo được bất kỳ một cái gì, những cái mà chúng ta từng yêu thương, từng gắn bó cho nó. Ở dân gian người ta hay nói một cái câu làm cho nhiều nhưng mà chết đi rồi thì cái nút áo cũng giữ lại. Đó là câu nói vui, nhưng mà thực sự khi chúng ta nghĩ chúng ta thấy rằng đó là câu nói hết sức chính xác, không có gì sai cả. Những người có một cái thời gian, có một cái điều kiện để đã từng tham khảo về học Phật, họ đã từng tu tập, thì nếu họ rơi vào cái trạng thái cận tử này, mà tôi nghĩ rằng họ sẽ bình tâm hơn, vì họ biết rằng là họ chết, họ sẽ đi đâu và họ sẽ về đâu. Đó là tôi trình bày qua cái phần thứ tư, tức là cái khổ thứ tư của khổ đế. Tôi xin phép được đi qua cái phần thứ năm. Cái khổ thứ năm là oán tánh hội. Oán tánh hội có nghĩa là những cái điều không vui, những cái điều ưa thích nó hội tụ lại, nó gặp trở lại chúng ta. Ví dụ trường hợp như chúng ta có những cái người mà chúng ta không ưa thích. Tất nhiên trong cuộc sống những cái mối quan hệ rất đời thường thì chúng ta sẽ có người yêu, người ghét, người thích, người không thích. Thì những người không thích đó, thì thỉnh thoảng vì điều kiện hoàn cảnh ở chung xóm, chung nhà, hay là do công việc làm ăn mà chúng ta phải đi ra gặp mặt. Trong cái lúc đó chúng ta không vui thì chúng ta phải cố nén lòng làm vui. Có những nụ cười xã giao, xã rửa vậy đó, ví dụ đại khái. Có một cái câu nói mà nó mang một cái hình thức rất là một cái tư duy nó rất là cực đoan. Tức là
nhìn thấy kẻ thù giống như là gai đâm vô trong mắt. Chúng ta thử tưởng tượng nếu mà ngày đó chúng ta đi ngoài đường mà gặp một cái hạt bụi nó rớt vô trong mắt, chúng ta cảm thấy khó chịu đến chừng nào. Thì cái sự kiện mà gai đâm vô trong mắt nó còn kinh khủng hơn là cái hạt bụi mà nó rớt vô trong mắt. Chứng tỏ rằng là mặc dù là như vậy nhưng mà vì một cái điều kiện gì đó là chúng ta cũng phải cố làm vui, mặc dù cái lòng chúng ta không có muốn. Tóm lại là những cái điều không vui, những cái điều là chúng ta không mong muốn nhưng mà nó vẫn tới đến chúng ta mặc dù chúng ta không có hoan nghênh nó. Đó là cái phần thứ 5, oán tán hội. Cái khổ thứ 6 là cầu bất đắc. Cầu bất đắc ở đây có nghĩa là mong muốn mà không có đạt được. Chúng ta cầu mong một cái điều gì đó mà chúng ta không có thỏa được cái mọi nguyện ước của mình, đó là cầu bất đắc. Tôi lấy ví dụ là khi chúng ta bắt đầu khởi nghiệp làm ăn, chúng ta trong tư tưởng chúng ta, mặc dù chúng ta tự tin vào bản thân mình nhưng mà chúng ta cũng có một cái suy nghĩ rằng nó là cầu mong rằng nó là cái công việc làm ăn này, cái việc này chúng ta sẽ thành đạt. Nhưng mà có nhiều khi nó không theo ý của chúng ta. Nếu tôi giả sử như nó thất bại, mà nó thất bại thì nó kéo theo là không phải một mình chúng ta khổ. Nếu chúng ta là những người trụ cột gia đình thì có nghĩa rằng nó là những người lệ thuộc chúng ta là phải khổ. Đó là chưa kể đến những cái trường hợp mà chúng ta vì không đủ vốn, vì không có điều kiện nên chúng ta phải vay mượn. Rồi khi chúng ta thất bại thì đồng nghĩa với việc đó là cả vốn liếng đều mất hết. Thì vậy là tiền đâu chúng ta thanh toán lại cho người ta. Có phải rằng chúng ta lôi người ta đi theo khổ cùng với mình không? Cho nên cái khổ cộng hưởng này tôi gọi là cái khổ cộng hưởng. Thì cái áp lực của nó rất lớn mà nó để lại những cái hậu quả rất là khó lường, mà rõ ràng là chúng ta không thể tránh được. Đó là cái khổ thứ 6. Cái thứ 7, ái biệt ly. Ái biệt ly là chỉ cái tình trạng yêu thương mà vì hoàn cảnh phải chia lìa. Ví dụ như là chúng ta đang sử dụng một cái loại đồ vật gì đó mà nó thích, chúng ta thích thú nó. Nếu một ngày nào đó nó bị mất đi, ví dụ trường hợp như hiện nay với cái điều kiện công nghệ thông tin như thế này, mọi người đều có thể sở hữu một cái điện thoại. Một số người trẻ thì rất là mê mẩn với cái điện thoại đời mới của mình, nhưng mà chẳng may nó mất đi, chúng ta rất tiếc, chúng ta rất là đau buồn. Mở rộng ra hơn chút xíu nữa, nếu chúng ta nuôi một con chó, ngày ngày chúng ta đi làm về, con chó nó quấn quýt, nó đi theo chân chúng ta, nó sủa rồi nó vẫy đuôi, nó làm chúng ta rất là vui. Nếu một ngày nào đó chúng ta đi về nhà không thấy nó, mà thử hỏi chúng ta buồn không? Có thể là nó bị kẻ trộm mất, đánh mất, hoặc là vì một lý do nào đó có thể là nó bệnh nó mất đi, chúng ta cũng sẽ rất là buồn. Hoặc là sát hơn với thực tế đời thường, nó mở rộng hơn chút xíu nữa, nếu chúng ta có một người thân yêu chẳng may qua đời thì thật sự đó là một cái điều đau khổ vô biên, khó bù đắp được. Trong cái thứ 7 này nó còn rất nhiều là cảnh khổ, nhưng mà thời gian nó còn hạn chế cho nên chúng ta không thể nào phân tích hết những cái khổ của đời thường. Thế thì không ai có cái quyền mà giữ mãi cái đời, cái điều mà mình yêu thích ở trên. Cuộc vui nào rồi nó cũng sẽ có lúc nó tàn. Đó là cũng là cái quy luật tất yếu của cái đời sống. Tôi nhớ rằng là có một tác giả viết một cái bài hát, ở trong đó nó có một cái ca từ có đoạn rất là hay. Gặp nhau đây rồi chia tay, ngày vàng như đã vụt qua trong phút giây. Để chỉ rằng nó là nếu những cái điều gì mà chúng ta vui vẻ, khi cái thuật ngữ chỉ cái ngày vàng nó chứng tỏ rằng cái ngày đó nó có nhiều điều hạnh phúc, nhiều cái điều may mắn đến cho mình, thì mới được gọi là cái ngày vàng. Nhưng mà thông thường thì những cái ngày vàng như thế đó có thể là vì chúng ta vui quá chúng ta không để ý cho nên cái thời gian nó trôi đi qua rất là nhanh. Còn cái ngày nào mà nó không phải vàng đó, mà nó là đen đó, thì gần như là cái thời gian nó chậm, nó trôi đi rất là chậm. Thì chúng ta nghĩ đi, nếu chúng ta sống được 100 tuổi thì chúng ta sẽ trải qua được 36.500 ngày, thì liệu rằng trong đó có bao nhiêu ngày vàng?
tôi nghĩ rằng nó là cái ngày vàng nó là được chỉ đếm trên đầu ngón tay. Đó là phần ái biệt ly. Cái thứ 8 đó là cái khổ thứ 8. Thứ 8 là ngũ uẩn xí thành. Ngũ uẩn xí thành có nghĩa rằng nó là chúng ta tưởng rằng nó là cái cấu hợp ngũ uẩn này, có nghĩa là sắc thọ tưởng hành thức này nó là có thật, nên chúng ta dính vào nó, và từ đó nó dẫn chúng ta đến sự ràng buộc và đưa chúng ta đến khổ. Thứ nữa đó là nếu ai sinh ra trên đời mà nếu chẳng may cái lục căn đó, tức là mắt mũi tai thân não rồi đó, mà nó khuyết tật thì cũng sẽ là một cái điều đau khổ đối với người đó, vì thói thường của thế gian là chấp vào hình tướng. Trên đây là 8 cái khổ căn bản mà Đức Phật đã chỉ ra cho chúng ta. Cho dù rằng cái bậc đó là cái người quyền cao chức trọng như thế nào không biết, hay là những người đó là người thường, thì cũng bị 8 cái khổ này nó đeo bám, nó dính mắt, nó làm cho gây khổ cho người ta. Đó chính là cái sự ràng buộc. Đó là tôi vừa trình bày xong cái phần đầu tiên, tức là khổ đế. Tiếp đến là tôi sẽ xin trình bày đến cái phần thứ hai, đó là tập đế. Tập đế có nghĩa là chỉ thói quen. Chữ tập đây có nghĩa là chỉ thói quen, là sự chồng chất. Đức Phật nói rằng đây chính là nguyên nhân mang đến khổ. Có thể nói đây là cái bản liệt kê chứng bệnh của cái vị lương y sau khi mà chẩn mạch xong, thì Ngài mới chỉ ra cho chúng ta thấy rằng là có 10 cái nguyên nhân mang đến cái chứng bệnh khổ này. Thì tôi xin phép được trình bày. Nó có 3 phần. Ở trong cái 10 nguyên nhân khổ thì nó có thuộc về tâm là 3, thuộc về trí là 5, và thuộc về thể là 2. Thì tôi xin phép được trình bày phần tâm trước. Ba phần của tâm là nó gồm có tham, sân và si. Thì hồi sáng đó, anh Minh cũng đã trình bày cái phần này rồi. Ở trong đây trong cái Phật học người ta gọi là tam độc. Về phần tham thì kinh điển định nghĩa rất là dễ hiểu, liễu nghĩa. Tham có nghĩa là luôn muốn có nhiều hơn. Chúng ta đã có cái nhà rồi, chúng ta muốn có thêm căn nữa. Chúng ta có xe rồi, chúng ta lại tiếp tục muốn thêm có cái gì, một cái xe nữa nó sẽ đẹp hơn, giá trị hơn, ví dụ như thế. Và Đức Phật cũng đưa ra một cái phương pháp để đối trị với cái lòng tham này, dư hơn một từ. Ngài bảo rằng đó là phải biết tri túc, có nghĩa là biết đủ. Nhưng mà nói thì nghe dễ lắm, nhưng mà thực hiện là một cái điều, cả là một cái quá trình vô cùng khó khăn, rất là cực khổ. Vì thói thường người ta hay có câu nói là biết thế nào là đủ, dùng để chỉ rằng đó là cái lòng tham con người là vô đáy. Cái lòng tham nó là được ăn sâu từ trong cái tiềm thức, trong cái tạng thức rồi. Chúng ta có thể hiểu một cách đơn giản, ví dụ trường hợp như nếu mà nhà nào mà có em bé nhỏ đó, vâng, chúng ta nếu mà nó hơi biết chút xíu, chúng ta cho nó một cái miếng bánh, mà nếu mà chúng ta xin nó mà nó đưa cho chúng ta ăn, chuyện đó mới là lạ đó. Nó luôn luôn muốn giữ cái miếng bánh, nó không bao giờ đưa cho ai cả, là chết chứ không bao giờ chuyện hy sinh. Đó là chỉ về cái lòng tham. Cái thứ hai là si. Si trong tam độc cũng là một cái tương đối là quan trọng. Sân cũng tương đối là quan trọng. Thế thì trong kinh điển định nghĩa cũng rất là liễu nghĩa. Ai không chịu lòng mình thì mình sinh ra giận hờn, gây hấn, hoặc là khởi cái niệm gây hấn. Mà với cái điều kiện hiện nay chúng ta biết rằng là rất dễ cho chúng ta dẫn đến cái lòng sân hận. Tôi nói ví dụ trường hợp như bây giờ sáng chúng ta dắt xe ra khỏi nhà, chúng ta chạy xe trên đường từ nhà đến cái chỗ làm, mà rất nhiều người hiện nay bây giờ là cái ý thức về tham gia giao thông rất là thiếu cái sự ý thức. Cho nên nếu mà có những cái động thái mà có thể liên quan ảnh hưởng đến ta, tự nhiên lúc đó cái lòng sân chúng ta sẽ nổi dậy ngay. Đó là một trường hợp. Cái trường hợp thứ hai, nếu mà chúng ta chẳng may xách giỏ đi chợ,
Chúng ta dùng tiền thật, nhưng mà họ bán cho chúng ta những cái sản phẩm mà nó không đúng theo ý của chúng ta, hay là đúng theo cái lời quảng cáo của chúng ta, thì rõ ràng lúc đó cái lòng sân của chúng ta sẽ nổi dậy. Đó là những cái rất là đời thường để chỉ rõ rằng cái lòng sân của chúng ta nó không dừng lại ở chỗ đó, mà nếu chúng ta không có một cái sự hiểu biết cần thiết là chúng ta sẽ dễ dàng xong đánh nó. Cái thứ ba đó là si, mà trong nhà Phật nói rằng là đây là cái độc tố nguy hiểm vô cùng. Si là để chỉ sự u tối, vô minh, không minh mẫn sáng suốt. Một người nào đó được chỉ là si mê là họ đi theo một cái hướng nào đó mà nó nghịch lại cái xu thế chung của thời đại, đại khái là như vậy. Ở trong sách báo là thời gian vừa qua cũng có ghi rằng nó là một cái giáo phái gì đó ở bên Âu Châu, thì người thầy đó được hướng dẫn rằng nó là học sinh tu tập thì sau nó là phải tự sát để được thoát lên một cái cảnh giới cao hơn. Thì cái này nó đúng là si mê tột cùng. Đó là ba cái phần tam độc trong tham sân si ở thuộc về tâm. Cái phần thứ tư, cái nguyên nhân thứ tư là biên kiến thuộc về trí. Biên kiến là chỉ cái tư duy nó bị giới hạn. Tư duy nó bị giới hạn nó do nhiều nguyên nhân, có thể rằng là do hoàn cảnh, cũng có thể là do là chính cái bản thân người đó không chịu là nâng cao sự hiểu biết của mình, dẫn đến tình trạng là tư duy nó bị giới hạn. Cho nên cái phần đó là gọi là biên kiến. Cái thứ năm, thủ kiến. Thủ kiến là dừng chỉ những người bảo thủ, trì trệ, luôn cho mình là đúng, không chịu là thay đổi, dù rằng cái ý kiến mà thay đổi nó có thể mang đến lợi lạc cho chính bản thân họ, nhưng mà vì cái tính bảo thủ cao cho nên họ không thay đổi. Những người mà được cho rằng là bảo thủ, nếu mà xét ở trong một cái phạm vi nhỏ của gia đình thì nếu là người trụ cột thì cái gia đình nó mang một không khí nó rất là ngột ngạt. Nếu mà xét rộng ra hơn, ở một cái tập thể hay là một quốc gia, nếu mà cái vị lãnh đạo tập thể của quốc gia nào đó mà rơi vào cái trạng thái thủ kiến thì cái tập thể của quốc gia đó rất khó phát triển được. Thứ sáu cũng thuộc về trí là nghi kiến. Nghi kiến là luôn nghi ngờ, không tin tưởng ai, kể cả nhiều khi họ nghi ngờ luôn cả cái ý kiến của chính mình. Thông thường những cái người nghi kiến như thế đó, thì đa phần thuộc về thiếu tự tin, cho nên họ thường hay nghi ngờ. Trong lịch sử nhân loại cũng để lại rất nhiều cá nhân có tiếng tăm mà đã rơi vào cái trạng thái nghi kiến này. Cụ thể nhất rằng ở Trung Quốc thì có ông Tào Tháo. Như chúng ta ở đây biết đó, có nhiều người bạn bè mà nếu mà có những cái hành động nào nghi ngờ cái người khác thì bạn bè hay nói vui là mày sao hay có cái tư tưởng Tào Tháo, để chỉ rõ rằng Tào Tháo là một người luôn ở trong cái trạng thái nghi ngờ. Ông có một cái câu nói khá nổi tiếng là thà giết lầm hơn là bỏ sót. Nếu mà ông nghi ngờ cái người nào đó ở trong cái điều kiện quyền thế của ông sẵn sàng giết người ta để tránh cái trường hợp đó là ông phải khỏi phải bận tâm về những cái mầm móng là khởi loạn ở bên cấp dưới. Thứ bảy là mạn kiến, cũng thuộc về trí. Mạn kiến tức là những người tự cao, tự đại, kiêu ngạo, xem người khác thấp hơn mình, nhìn người khác dưới con mắt và tự cho mình là người quan trọng. Ở đây là chúng ta đừng bao giờ nghĩ rằng mình là người quan trọng. Chúng ta cố gắng sống làm sao hòa hợp với mọi người, tương kính với nhau. Mỗi một người chúng ta biết rằng là xã hội sẽ phân công một cái nhiệm vụ cho chính bản thân người đó. Mà nếu người đó hoặc là mình làm tốt cái nhiệm vụ được xã hội phân công, đó chính là họ hoặc là mình đã góp phần làm cho cái xã hội nó ngày càng thăng tiến hơn, tốt đẹp hơn. Đó là về phần mạn kiến. Thứ 8
Thứ 8 là tà kiến. Tà kiến là chỉ những người nhìn sai về sự vật hiện tượng, nhìn sai về chánh pháp. Và thông thường những người đó thường hay tự trang bị cho mình những cái lý luận để phản bác lại những cái điều đó, mà trong nhà Phật gọi rằng tà kiến truyền thông. Trong đó một số người rơi vào trạng thái là dị đoan hoặc là mê tín. Nếu mà dị đoan mê tín đó, tức là tư duy của họ không hướng về những cái điều tốt, những cái điều chân thiện mỹ. Chúng ta biết rằng khi dị đoan hoặc là mê tín là chúng ta tự tạo cái tâm lý khủng bố là chính chúng ta. Chúng ta tự đặt cái tâm thức của chúng ta vào một cái trạng thái nó không bao giờ an ổn. Vì sao tôi nói như vậy? Vì bản thân tôi cũng đã từng trải qua một cái trạng thái gọi là dị đoan. Hồi xưa đó, tôi không biết mấy người xưa người ta hướng dẫn, người ta nói rằng nó là trong một tháng như thế là nó có 3 ngày quan trọng, mà những ngày đó là những ngày xui. Ví dụ trường hợp như mùng 5, 14 hay là 23. Thì nếu mà mình làm việc hoặc là mình đi xa trong những cái ngày đó thì nếu làm việc thì sẽ thất bại là phần chắc chắn. Hay là đi xa đó thì khả năng nó có thể là dẫn đến tình trạng là tai nạn bất ngờ. Mà không hiểu, tôi không hiểu, thật sự tôi không hiểu lý do tại sao nó như vậy. Và từ đó trong cái định kiến của tôi ở trong giai đoạn đó, trước khi tôi đến Tô Tha thì tôi vẫn như thế. Hôm nào mà có người bạn nào rủ tôi đi chơi những ngày đó thì thật sự xin lỗi là tôi không dám đi. Hoặc vì một điều kiện nào đó đi mà trong cái tâm trạng hết sức là phập phồng, rất là lo lắng. Rõ ràng là lúc đó tôi tự đặt tâm thức tôi vô một cái trạng thái nó không bao giờ an ổn. Nếu mà những đối tác mà mời chúng ta làm việc, muốn hợp tác với ta trong những cái ngày đó mà chúng ta có một cái trạng thái tâm lý như thế thì không bao giờ là trong cái việc mà trao đổi chúng ta thể hiện được thành ý của mình. Mà nếu chúng ta không thể hiện được thành ý thì rõ ràng đối tác sẽ không bao giờ làm ăn với chúng ta, họ sẽ từ chối này. Cái này nó mang cái màu sắc rất là mê tín một cách hết sức là sâu đậm. Mà những cái loại mê tín như thế này nó làm mất thời gian, nó làm mất tiền của nhiều người trong đó của chúng ta. Nếu mà chúng ta rơi vào cái trạng thái mê tín, chúng ta biết rằng là Phật học nguyên thủy tức là chánh pháp thì có 4 điều quan trọng. Thứ nhất là bình đẳng, thứ hai là không tôn tạo, thứ ba là không giáo điều, và cái thứ tư là luôn hướng của người ta đến những cái điều chân thiện mỹ. Đó là tôi trình bày xong cái phần trí, 5 phần trí. Cái phần thứ 9 là thân kiến, cái này nó thuộc về phần thể. Thì thân kiến là dùng chỉ những người coi trọng cái thân này và cho rằng cái thân này là có thật, nên là bỏ công chăm sóc nó. Rất là nhiều người rơi vào trạng thái này, trong đó cũng có tôi. Trong Phật học nói như thế này, trong Phật nói rằng đó là thân này không phải ta chỉ là sở hữu cái thân này thôi. Mà cái điều này, cái này là thật nếu mà chúng ta chiêm nghiệm rõ cái lời nói ở trong Phật học đó. Tôi ví dụ trường hợp như bây giờ tôi nói ví dụ cái xe này không phải là của tôi sở hữu chiếc xe này. Mà khi tôi sở hữu nó, tôi sử dụng một thời gian, đến một lúc nào đó nó hư hoại, tôi dùng tiền của tôi mua một chiếc xe khác. Còn cái thân này là ta sở hữu nó, thì đến một giai đoạn nào nó hoại diệt thì chúng ta bỏ chiếc xe này, chúng ta sống một chiếc xe khác ở một cái giai tầng, là một cái tầng thức nó cao hơn. Trong nhà Phật nói rằng cái thân này là thân tứ đại mà nó không phải là của ta, nó là thân của đất, nước, gió và lửa. Đó là về thân kiến. Cái nguyên nhân thứ 10 là giới cấm thủ. Giới cấm thủ là thủ giới cấm quá độ, thủ giới cấm sai lầm. Ví dụ như thế này, một số người là bắt đầu tu tập sau khi đi vô trong chùa rồi nghe thuyết pháp rồi về bắt đầu là thực hành cái ngũ giới cấm. Trong đó đầu tiên là không sát sanh, có nghĩa là ăn chay, tuyệt đối là ăn chay. Xong về gia đình chỉ có 4-5 người thôi, bắt đầu là tách ra. Bây giờ ông là một mâm, tôi là một mâm, bây giờ tôi ăn chay, đừng đụng vô. Cái này thì nó là một cái điều hết sức là sai lầm.
Tại vì cái bữa cơm gia đình của người phương Đông mình nó rất quan trọng. Cái bữa cơm gia đình là cái thời điểm quan trọng để là cả gia đình tụ họp lại. Bây giờ tự nhiên tắt ra hai cái mâm cơm như vậy thì nó thật sự xét về mặt bát hòa như anh Kiên trình bày là nó không có được hòa gia. Rồi một cái điều quan trọng thứ hai nữa, ở trong đó người ta gọi là không tà dâm. Rồi về là sống một cái giường mới là ngủ riêng luôn. Bây giờ tôi không ngủ chung với ông nữa, giờ tôi không có tà dâm. Cái này nó cũng là sai lầm trong cái nhận thức. Cái chữ tà để chúng ta hiểu rằng nó là không có chính, không có chánh đáng. Mà cái mối quan hệ của vợ chồng từ trước giờ đâu phải là tà. Rồi tự nhiên bây giờ sau khi nghe pháp là mình hiểu sai như thế, mình về mình cho nó là tà. Không, thiên nhiên đã lập trình cho là người nam và người nữ tạo ra một cái mối quan hệ gần gũi như thế, không? Để rồi từ đó mới sinh ra một cái thế hệ hậu vệ để người ta duy trì cái nòi giống. Không? Thì cái hành động nó đâu phải là tà đâu, không? Cái đó phải nói chính xác, nó là tà. Đây có nghĩa là không sử dụng cái việc này ngoài cái phạm vi vợ chồng, gọi là tà. Tôi nhớ một cái nhà thơ nào đó, tôi không quên tên, tôi quên được. Ông có một câu nói như thế này, có bài thơ nhỏ như thế này: ai bảo chữ dâm là thô tục, nếu không dâm sao lại đẻ ra hiền. Tôi không nhớ bài thơ đó của ai, nhưng mà có cái bài thơ. Trong cái thuyết bát hòa của Tô Tha nói rất rõ về cái hòa gia này. Người xưa người ta nói rằng nó là gia hòa thì vạn sự hư. Cho nên cái việc này nếu mà ai rơi vào cái trạng thái này, rơi vào trường hợp này, chúng ta phải cân nhắc suy nghĩ lại. Nếu mà chúng ta thực hiện theo cách này thì không thể hòa gia được, mà gia đình chỉ dẫn đến sự là ly tán, bất hạnh phúc. Còn đối với tu tập thì là một số người là tu tập theo cái trường phái khổ hạnh, ép sát, hành thân. Mà cái con đường này ngày xưa Đức Phật đã từng trải nghiệm nhưng mà nó không mang lại cái kết quả tốt đẹp, cho nên Ngài đã ngưng lại và đi vào cái con đường trung đạo. Từ đó Ngài đã chứng đắc quả vị chánh đẳng chánh giác. Tất cả 10 điều trên đều liên quan đến những cái vấn đề về tham ái và chấp thủ. Nếu mà dính mắc vào đó, nó sẽ dẫn chúng ta đến đau khổ, dẫn chúng ta đến những sự ràng buộc và không có thể thoát khỏi trục luân hồi. Đó là tôi trình bày xong cái phần thứ hai, đó là tập đế. Cái phần thứ ba là diệt đế. Ở trong Phật học cái chữ diệt còn có nghĩa là cắt đứt hay là dập tắt. Khi nói đến diệt đế, tức là chúng ta đang nói đến trạng thái của niết bàn. Đây là cái chân lý chắc thật quả vị tốt đẹp mà mọi chúng sanh đều có thể đạt được khi diệt được tận gốc những cái nỗi khổ, những cái niềm đau và những cái nguyên nhân, những cái sự ràng buộc mang đến khổ. Và ta cũng có thể hiểu đây là cái lời cam kết của cái vị lương y. Khi chúng ta hết bệnh thì thân thể sẽ tráng kiện, sẽ ăn ngon ngủ yên, tâm hồn sẽ an nhiên tự tại. Cái mục đích cuối cùng của nó là đưa chúng ta thoát khỏi cái trạng thái của sự phóng mặc, ham muốn, thoát khỏi vô minh, tham lam và sự thù hận ảo tưởng, từ đó thoát khỏi luân hồi. Đây mới chính là con đường đưa chúng ta khỏi sự giải thoát, khỏi sự ràng buộc. Tôi đi đến phần thứ tư, tức là phần đạo đế. Đây là phần quan trọng của cái bài kinh Tứ Diệu Đế này. Chúng ta có 8 con đường, Đức Phật chỉ ra chúng ta có 8 con đường chánh. Đạo có nghĩa là con đường, và con đường chính đáng. Thì Đức Phật đưa ra có tất cả 8 con đường chính đáng để chúng ta hành trì để thoát khỏi luân hồi, thoát khỏi khổ. Thì hai phần đầu nó thuộc về trí. Thứ nhất là chánh tri kiến. Chánh tri kiến là thấy đúng, biết đúng, nhận xét đúng, hợp với lẽ phải, thấu quán mọi vấn đề và hiểu một vấn đề một cách sâu sắc tường tận. Cái chánh tư duy là suy nghĩ đúng, phân tích đúng, thuận với hoàn cảnh sống, suy nghĩ một cách đúng đắn nhằm tìm ra những cái nguyên nhân thất bại, từ đó chúng ta rút kinh nghiệm để chúng ta làm tốt hơn. Như chúng ta
biết đó, là cái phần trình bày ở những cái phần đầu đó. Phật giáo là cái đạo dùng trí tuệ để khai bỏ vô minh, khai mở tuệ giác, giúp cho chúng sanh thấu quán mọi lẽ thật của vũ trụ nhân sanh và từ đó thoát khỏi mê lầm. Mà xuyên suốt toàn bộ trong những cái bài pháp của Phật học đều đặt cái phần tri kiến và tư duy lên trên hàng đầu. Đây là hai cái vấn đề hết sức là quan trọng. Tôi đi đến cái phần thứ ba. Phần thứ ba là chánh ngữ. Cái này thuộc về thể. Cái phần chánh ngữ là đây là cái vấn đề tương đối là quan trọng. Thì thông thường người ta hay có câu nói lời nói là do thoại, để chỉ rằng là lời nói nó không có một cái căn cứ gì để làm chứng hết trơn. Nhưng mà đó là lời thế gian người ta nói như vậy. Nhưng mà nhà Phật thì không nói như thế. Nhà Phật nói rằng là khi chúng ta nói lên bất cứ điều gì thì cái hành động nó thể hiện bằng thân khẩu ý là chúng ta chịu trách nhiệm cái lời nói đó, thông qua cái luật nhân quả, thông qua cái nghiệp lực. Do vậy chúng ta phải nói những cái lời đúng và nói sự thật. Chúng ta phải nói những cái lời từ ái, có văn hóa, có nhân cách và có chuẩn mực. Lời nói của chúng ta là phải tôn trọng sự thật. Lời nói phải có tính xây dựng và đoàn kết. Đồng thời lời nói phải có ích và có giá trị. Không diễn đạt dài dòng, liễu nghĩa. Lời nói phải chuẩn xác, mang đến lợi ích cho cộng đồng. Và lời nói là phải thanh minh, phải khúc chiết, phải rõ ràng. Ở trong cái luật hòa nó có cái câu là khẩu hòa vô tranh. Khẩu hòa vô tranh là để dùng để chỉ rằng nó là trong cái lời nói của chúng ta là phải dịu dàng, phải từ tốn và tránh hết sức những cái tình huống dẫn đến đó là tranh luận không cần thiết. Là vì khi chúng ta tranh cãi, chúng ta tranh luận đôi lúc có nhiều khi nó quá đà, nó dẫn đến tình trạng là cứng rắn quá, nó chạm từ ái, mất lòng tin. Cho nên là trong luật hòa nó khuyên chúng ta là khẩu hòa vô tranh. Nhưng mà giả sử trường hợp như nếu mà có một cá nhân nào đó mà lợi dụng tăng đoàn hay là lợi dụng đoàn thể để làm một cái điều gì xấu đối với tăng đoàn hay đoàn thể, có ảnh hưởng đến cái sự hoàn dương của giáo pháp, thì ngay lúc đó lập tức rằng chúng ta phải đấu tranh, phải tranh đấu đến cùng để chặn đứng ngay cái hành động đó. Khi mà chúng ta chặn đứng cái hành động đó thì nó cũng được gọi là luật hòa, nó cũng nằm trong cái trạng thái của luật hòa. Chúng ta cố gắng không nên nói những cái lời thô ác, nó làm gây đau khổ cho người khác. Cái thứ tư cũng thuộc về về thể, đó là chánh mạng. Chánh mạng là chỉ những người có đời sống chuẩn mực, cơ bản là những người đó đã giữ gìn giới luật tinh tấn rồi. Và trong tu tập chúng ta không nên đó là tự hành xác mình, không nên phô trương đó là hình tướng tu tập, rồi là không nên tỏ ra là oai nghi đạo mạo để người khác đó là cung thỉnh. Chúng ta nên luôn giữ gìn cái nếp sống thanh đạm, biết đủ, sống sao cho mẫu mực và cho thuận tâm. Con đường thứ năm là chánh nghiệp. Chánh nghiệp, cái phần này cơ bản đó là chúng ta đã thông qua cái phần thiện thuật, thập thiện nghiệp rồi, và chúng ta có thể bước thêm một bước dài nữa, đó là tiến thiện. Đây là cái điều rất là căn bản trong cái tu học Phật, mà phần sau là bạn Phúc sẽ trình bày rất rõ cho mọi người thấy cái phần tiến thiện này hoặc là thập thiện nghiệp này. Đối với tu sĩ tại gia, nghề nghiệp mưu sinh cần phải luôn quan tâm đến những nghề nghiệp chân chính. Còn đối với tu sĩ xuất gia thì luôn quan tâm đến 3 hành động còn gọi là tam hòa. Thứ nhất là thân hòa đạo trụ, thứ hai là khẩu hòa vô tranh, và thứ ba là ý hòa đạo diệu. Thì cái phần đầu là thân hòa đạo trụ có nghĩa rằng chỉ chúng ta rằng nó là tư thế của chúng ta luôn luôn phải vững chãi, ngồi đứng nằm hay đi là đừng có hấp tấp, đừng có vội vàng. Đó là thân hòa đạo trụ.
trụ có nghĩa là vững vàng, nghiêm chỉnh. Khẩu hòa vô tranh chúng ta vừa tham khảo xong. Còn ý hòa đồng nhiệt là trong tập thể hoặc là trong tông đoàn mà có vấn đề gì cần giải quyết đó, thì chúng ta đưa ý kiến lên và căn cứ trên ý kiến đó là tập thể cần đưa ra những ý kiến để tốt nhất đi đến hành động. Phải luôn hành động là người tỳ kheo chân chính và mẫu mực. Người tỳ kheo chân chính và mẫu mực là những người là sống khổ hạnh, bố thí và độ sanh. Mọi hành động phải cần luôn tri kiến và tư duy. Cho nên chúng ta ở đây phải nhắc lại một lần nữa tri kiến và tư duy, xem coi cái hành động đó có mang đến lợi lạc cho nhiều người hay không. Ở đây mình mở rộng ra nói thêm một chút xíu này, tức là cái hành động mà chúng ta ở đây dùng là bố thí. Một số người là giúp đỡ người khác, làm công tác từ thiện, thì ở đây không có thể gọi là trong cái học Phật nó không gọi là bố thí, mà nó gọi là đó là những cái hành động thiện thí. Nhưng mà khi chúng ta làm những cái hành động thiện thí như thế đó, chúng ta phải xem xét rất rõ, chúng ta lại sử dụng cái tri kiến và tư duy của mình để xem coi cái hành động của chúng ta nó có mang đến đúng cái đối tượng của chúng ta cần phải giúp đỡ hay không. Và cố gắng hết mức đừng để cho cái người được sự giúp đỡ chúng ta chủ quan ỷ lại vào khả năng giúp đỡ của mình. Cái con đường thứ 6 là chánh tinh tấn. Chánh tinh tấn là thường xuyên quán chiếu bản thân, ngày càng nâng cao sự hiểu biết. Chúng ta nên lưu ý, tinh tấn ở đây khác với sự siêng năng. Tinh tấn là chỉ sự tiến bộ ngày càng tinh xảo và tinh thông hơn. Còn siêng năng mà phương pháp tu tập sai cũng không thể dẫn đến cái sự tiến bộ. Con đường thứ 7 là chánh niệm. Niệm có nghĩa là lặp lại. Chúng ta tưởng nhớ, chúng ta lặp lại, chúng ta rà soát quán niệm những cái suy nghĩ chính đáng thông qua cái thực hành tứ niệm xứ. Tứ niệm xứ có nghĩa là thân thụ tâm pháp. Đây là cái pháp rất là quan trọng đối với những người tu tập. Về thân là đi đứng luôn nằm ngồi trong tư thế ngay ngắn, cân đối hài hòa, vững chãi, động tác phải khoan thai, không hấp tấp, an nhiên tự tại. Còn về thụ có nghĩa là thở, ăn uống, ý thức, còn gọi là pháp. Thụ có nghĩa là cảm thụ của mình, cảm giác là xúc, nhìn là sắc, nghe là thanh, ngửi là hương, nếm là vị, thì phải luôn luôn từ tốn hài hòa. Tất cả những cái cảm thụ đó là phải luôn hướng về cái điều chân thiện mỹ. Về tâm thì luôn trải rộng tình yêu thương con người, yêu thương sức vật, yêu thương môi trường, hướng tâm giác ngộ, bao dung, không gây thù chuốc oán, và luôn đặt trong tâm thức mình 4 chữ quan trọng: từ, bi, hỷ và xả. Cái tứ niệm xứ này nó rất quan trọng đối với lại những người tu tập theo học Phật. Tôi xin phép được trích dẫn lại một cái số câu hỏi ngay khi lúc Đức Phật sắp chuẩn bị nhập viện. Ở đây tôi chỉ liệt kê 3 cái câu hỏi thôi, trong đó thì rất nhiều câu hỏi, mà 3 câu hỏi này nó liên quan đến cái bài kinh Tứ Diệu Đế này. Lúc Đức Phật chuẩn bị nhập niết bàn, các tỳ kheo có hỏi: Thế Tôn mất đi, chúng con lấy ai làm thầy? Câu hỏi thứ hai: chúng con an trụ ở đâu? Và câu hỏi thứ ba là làm sao biết Phật pháp được truyền giảng lại đúng, từ đó để tin? Đức Phật lúc đó với từ tốn trả lời: lấy giới luật làm thầy, rồi là an trụ trong tứ niệm xứ, và cái thứ ba là căn cứ theo tứ y pháp và tam pháp ấn. Cái giới luật thì hồi nãy anh Tuấn đã trình bày phần trước rồi, tôi không nói lại. Cái tứ niệm xứ là tôi đã kể sơ qua rồi, mình cũng không nhắc lại nữa để tránh mất thời gian của ích. Cái thứ ba là tứ y pháp và tam pháp ấn, thì phần lúc sáng đó, anh Minh cũng đã trình bày rồi, tôi xin nhắc lại chứ không cần phải giải thích rõ. Tam pháp ấn thứ nhất là chư hành vô thường ấn, thứ hai là chư pháp vô ngã ấn, thứ ba là niết bàn tĩnh tịnh không. Trong tứ y pháp đó, thì theo quan điểm của Tô Tha là y pháp bất quy nhân, y lý bất quy luật, y liễu nghĩa bất y hủy nghĩa, và y trí bất quy thức.
Đó là phần con đường thứ 7 Đức Phật hướng dẫn. Con đường thứ 8 là chánh định. Định có nghĩa là tập trung tinh thần, có nghĩa là mình rơi vào trạng thái vắng lặng, không bị chi phối bởi nội và ngoại pháp, không chấp vào danh sắc hình tướng và tâm an lạc. Định có nghĩa là thiền định. Thì trong thiền định nó có tất cả là 4 mức thiền. Cái mức thiền thứ nhất đó, còn gọi là sơ thiền, là không vô biên xứ. Cái quả vị của nó là tu đà hoàng. Cái cảm nhận của đối tượng thì trong giai đoạn này là chúng ta vượt qua khỏi cái không gian thời gian, mà cái nơi chốn đến tất cả các tương tác xung quanh không ảnh hưởng đến đối tượng thiền, còn gọi là nội bất xuất, ngoại bất nhập. Cái mức thiền thứ hai còn gọi là nhị thiền, là thức vô biên xứ. Quả vị của nó là tư đà hàm. Cảm nhận trong lúc này là những tạo tác vô biên, vượt không gian thời gian. Trong phần này, người thiền sẽ gặp những hình ảnh dữ tợn, ma vương hoặc là yêu nữ xuất hiện. Cái này là do cái nghiệp lực, cái tàn thức nó trỗi về thôi. Chúng ta sẽ cố gắng để chuyển hóa nó, để dần bước sang một cái tầng thức nó cao hơn, ở cái mức thiền nó cao hơn. Đây là mức thiền thứ 3, gọi là tam thiền, còn có tên gọi là vô sở hữu xứ định. Quả vị của nó là a la hàm. Cảm nhận trong cái giai đoạn này là tất cả mọi sự vật hiện tượng gọi chung là pháp đều vô thường và vô ngã, đều nương nhờ lẫn nhau, không có tự thể chính. Tất cả đều do nhân duyên sinh và tạo thành. Trong giai đoạn này, người tu thiền sẽ thấu quán được cái lý vô thường và vô ngã. Ở cái mức thiền thứ 4, còn gọi là tứ thiền, phi tưởng, phi tưởng xứ. Cái quả vị a la hán của nó là a la hán. Thì cảm nhận của giai đoạn này là chúng ta vượt qua tất cả mọi sự vật hiện tượng. Khi đó tâm hoàn toàn trong sạch. Đây là giai đoạn tiệm cận niết bàn. Rồi tiếp đó là cái người thiền định sẽ diệt được cái thọ tưởng định hoàn toàn, rồi vô thủ chấp niết bàn. Khi đó mới nhập được niết bàn. Khi mà chúng ta đạt được cái mức thiền thứ 4 thì lúc đó là chúng ta sẽ khơi mở được cái là ngũ minh. Như hồi sáng thầy cũng đã trình bày riêng về cái phần ngũ minh rồi. Thứ nhất là thiên nhãn minh, có nghĩa là nhìn thấy xuyên tam giới. Còn tam giới là như thế nào, chút xíu nữa phần đó là chị Ngọc Anh sẽ trình bày cho các vị hiểu. Thứ hai là thiên nhĩ minh, là nghe thấy xuyên tam giới. Cái thứ ba là túc mạng minh, là thấy rõ được bản thân qua nhiều đời kiếp trước. Thứ tư là tha tâm minh, là đọc được suy nghĩ và thấy được quá khứ của chúng sanh qua nhiều đời kiếp trước. Thứ năm là thần túc minh, có nghĩa là có thành công. Ở đây tôi muốn nói thêm cái quy luật nhân quả, vì nó có liên quan đến cái bài kinh này. Tôi chỉ xin nói được sơ qua ngắn. Thì chúng ta biết rằng là mọi sự vật hiện tượng gọi chung là pháp đều bị chi phối bởi cái luật nhân quả. Hay đó một cách khác là luật nhân quả nó phủ trùm hết toàn bộ mọi sự vật hiện tượng trong vũ trụ. Nếu xét về luật nhân quả ở trong cái bài kinh tứ diệu đế này, chúng ta thấy rõ rằng là nó chi phối cả cái bài kinh này luôn. Chúng ta biết rằng là chúng ta có 4 giai đoạn. Đầu tiên nó là khổ đế, thứ hai là tập, thứ ba là diệt, và thứ tư là đạo đế. Thì cái nhân của nó là tập đế. Nhân là nguyên nhân và đồng thời nó cũng là cái nhân ở trong cái luật nhân quả. Rồi từ nhân này nó mới dẫn đến cái quả là khổ đế. Khổ đế đây là nó vừa là nhân và nó đồng thời cũng là quả. Cái quả của nó là từ cái nhân tập đế. Rồi tiếp đến nó là cái nhân của diệt đế. Diệt đế là cái quả, và cái con đường là cái duyên của nó là bát chánh đạo. Đấy là cái sự chi phối của cái lực nhân quả, nó nằm ở trong cái bài kinh tứ diệu đế này. Tôi cũng xin nói thêm nhỏ là một cái thói quen thông thường, thói quen nó là thông thường trong cái suy nghĩ của chúng ta riêng về đối với luật nhân quả. Thì chúng ta thấy những cái điều ác nhỏ là chúng ta xem rất là thường và chúng ta cứ hành động vì chúng ta cho rằng nó nhỏ, không đáng kể. Nhưng mà nếu nhiều cái việc nhỏ nó lặp lại, nó cộng hưởng lại, và theo cái quy tắc đó là tích tiểu thành đại,
Thì những người mà tu tập có cái phẩm hạnh cao, họ nói rằng đó là nhiều việc ác nhỏ nó trở thành quả báo khôn lường. Hoặc là chúng ta thấy những cái việc thiện nhỏ đó chúng ta không làm thì chúng ta chủ quan. Nhưng mà nếu nhiều cái việc thiện nhỏ đó nếu cộng lại theo cái quy luật là tích kiểu thành đại thì nó trở thành cái phước báo vô lượng. Rõ ràng trong luật nhân quả nó rất rõ. Nếu mà chúng ta làm thiện thì chúng ta được phước, còn nếu chúng ta làm ác thì chúng ta được họa. Chúng ta gặp họa, quy luật tất nhiên thôi. Đức Phật đã khám phá ra cái 4 sự thật kỳ diệu này bằng chính cái tuệ giác của mình, bằng phương pháp hết sức khéo léo và rất là khoa học. Ngài đã chỉ cho chúng sanh biết 4 điều. Thứ nhất, công nhận có khổ trong cuộc sống. Ngài chỉ cho mọi người thấy khổ bằng sự cảm nhận của chính mình thông qua mắt, tai, mũi, lưỡi. Chúng ta có thể chạm được nó và khẳng định sự ràng buộc này, cái khổ này là có thật. Cái thứ hai, Ngài chỉ rõ nguồn gốc, lý do của khổ từ đâu mà ra. Nguyên nhân của khổ là từ lòng tham ái, chấp thủ và sự ham muốn. Cái thứ ba, như một vị lương y, Đức Phật cho biết có thuốc để chữa những căn bệnh của lòng tham ái, chấp thủ. Và Ngài chỉ cho ta thấy được sự vui sướng khi hết khổ, hết bệnh, không có mơ hồ. Đây là sự thật. Thứ tư, Đức Phật đưa ra toa thuốc, chỉ ra con đường để chữa bệnh tham ái, chấp thủ. Từ đó dẫn đến sự giác ngộ, dẫn đến sự giải thoát, dẫn đến cắt đứt mọi cái sự ràng buộc đưa đến khổ, thoát khỏi luân hồi. Để kết thúc cái bài kinh Tứ Diệu Đế mà tôi trích dẫn hôm nay, tôi xin phép được đọc lại lời Đức Phật và một số các nhà khoa học trước đó người ta đã nhận định về Phật học như thế nào. Đây là lời của Đức Phật. Điều mà Như Lai nói là khổ và cách diệt khổ. Kẻ nào ca ngợi Như Lai, tán thán Như Lai mà không tinh tấn hiểu đúng, hành đúng theo giáo pháp mà Như Lai đã thị, kẻ đó chính là người phỉ báng Như Lai nặng nề. Đây là lời phát biểu của ông Albert Einstein, nhà vật lý học người Đức gốc Do Thái. Tôn giáo tương lai là một tôn giáo của toàn cầu, vượt lên trên mọi thần linh, giáo điều và thần học, phải bao quát cả phương diện tự nhiên lẫn siêu nhiên. Đặc trưng căn bản của ý thức đạo lý phát xuất từ kinh nghiệm tổng thể gồm các lĩnh vực trên trong cái nhất thể đầy đủ ý nghĩa Phật giáo sẽ đáp ứng đầy đủ các điều kiện trên. Lời phát biểu thứ ba là của một thi nhân người Hồi giáo. Ông ấy tên là Abdul Attahiyya. Nếu các bạn thấy người cao quý nhất của loài người, bạn hãy nhìn vị hoàng đế trong y phục của người ăn xin. Chính là ngày đó siêu phàm thánh tính của người thật vĩ đại giữa con người. Mà trên đây là toàn bộ nội dung cái bài kinh Tứ Diệu Đế mà tôi trích dẫn. Xin cảm ơn sự chú ý lắng nghe của quý hội nghị. Rất mong là quý vị hoan hỷ có biết.